Kính mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Cảm Ngọc Hoàng ngồi ngữ chẳng yên, cõi trần xử thế thiếu niên xác phàm. Phải gắn công niệm chí lo làm, Phật cho trời định xác phàm vi ngôn. Có xuất tình mới biết rằng khôn, chừng nào không có một môn nói cuồng. Nhớ bắt địa chí thiết lòng buồn, dễ ngâm vẫn giỏi chỉ cuồng lòng đơn. Mắt đói nhìn tiên cảnh thất sơn, ngồi ngồi nhớ Chúa đổi ơn lộc thầy. Cha nam con bắt tới nỗi này, trời cao đất rộng chứng rày cô thân. Chúa trung tính dĩ lễ đại ân, ven ngâm thảnh thoát ruột phân gan bào. Đi tới chùa niệm Phật ào ào, về nhà khác thể như tàu hưng minh. Ngó thấy Phật sợ Phật tâm kinh, về nhà tưởng lại như tình với tà. Chọn cảnh tu sắc phục áo già, màu thiền bắt chánh ông bà bất tri. Người ở đời phải xét phải suy, phải lo phải sợ phải chi rách lành. Người có tổ chim đổ có nhành, người hiền Chúa rãng giả đành tùng quy. Đời con nái đụng thảy con ti, con dòng nước đục con tri nẻo đường. Con người cởi chịu cực thường thường, cực thì cực chịu cực dắt đường nẻo đi. Nhân dắt thế nhân bất khả thi, con dòng con cởi cũng đi một đường. Đứt dây mũi mới lũi vô vườn, đụng cây đụng cối không đường mà đi. Của không làm ăn quỷ một khi, ai đem tới nữa mà đi ăn bòn. Ăn quẹt mỏ láo láo tiếng giòn, ba đời ăn chật những còn nói dai. Ăn của người đem giả hại ai, rồi đây tới đó điếc tai đứt đầu. Đạo trí quệ lòng dốc giọng cầu, miễn cho Chúa rạng công hầu bạc tia. Của bá gia mặc ý phân chia, rồi đây có sức nói liền miệng người. Buồn thời buồn nhiều việc tức cười, của thiên đã địa ai người tiêu cho. Thấy đối trước người khá âu lo, quảnh tài bắt phú mà no sao đời. Việc cách nhau có một chữ thời, đó tu cho giỏi ở đời trường xuân. Xem cho biết lẽ oan chỗ nào, hại người lục tỉnh lại xưng anh hùng. Tội của người nghĩ tội vô cùng, tội nhân phạm Phật chẳng dùng một ai. Lòng vọng cầu thấy Phật Như Lai, thời người mới biết tội ai ít nhiều. Kẻ vong sư phản đạo phế triều, học đòi lữ bố hoa triều triêu người. Hoa tử quý ăn trái gốc bươi, nực cười đồng trác mắt ngươi tư đồ. Của quảnh tài tích để mấy bồ, cảm thương kẻ hướng người hồ thiết tha. Chốn ngai vàng những đặt âu ca, nam thanh nữ tú vào ra nhộn nhàng. Khách rủ nhau mà đi hốt vàng, gặp vàng không hốt ra đàn hốt tro. Mặc thế tịnh sợ đối đi lo, nghĩ đi nghĩ lại không no đối hoài. Đời nghĩ đời ba bực khó thôi, một giây ba bực làm tôi cực hoài. Mặc thế tình sợ đói đi nghĩ lại không no đói hoài. Đờn độc quyền chiếc thể chẳng dài, chiếc thân chiếc bạn chiếc hoài lẻ loi. Người cầm kỳ thi quả hớn hoài, độc quyền hại kẻ bất tài cô thân.
khó nỗi đời thấy khó khó phân. Giàu khôn thứ mấy cũng dân thiếu lời, người trên núi xuống dễ ra lời. Việc quấy nói phải ở đời phải lo, thấy việc đời lòng đói phải no. Cò má giữa mé khỏi lo lạnh lùng, tôi làm biến nói việc tầm khùng. Điên đến đỏ mắt xưng hùng với ai, đói ăn bắp đói nửa ăn khoai. Hết khoai hết bắp chiều mai ăn đá, mấy ai từng đặng chim bẻ ná. Có người nào mà đặng cá bỏ nôm, người ở đời ai chẳng ăn cơm. Cơm ai mà đổ không thơm tiếng mời, ai cũng muốn làm Phật làm trời. Lời Phật không kể, kể lời ma không. Việc tu hành đừng nãy thất công, rồi mài tâm tánh sợ không ôn nhuận. Phát cụm cỏ cho ngó thấy rừng, hỉ nộ ái ố để gừng vào tâm. Vậy mới rằng kế hiểm mưu thâm, mắt ngơ tay điếc minh tâm kế kỳ. Hộ phụ lưu danh hổ tử bì, làm sao để tiến biên thùy ngợi danh. Hạ vương xuân chánh ngoạc tượng tranh, mới rằng quân tử khôn lanh trên đời. Thương nhớ thay lời Phật dạy lời, tu tồn cốt cách Phật trời ái ân. Lập kỳ đạo ái đạo kỳ thân, phế điền đạt hải báo ân khó bì. Quả phước nhân do cánh vấn thì, thiện nhân tác phước bất tùy lâm dông. Sanh giả không kể tử giả không, ngồi buồn nói chuyện minh mông giải buồn. Hậu gia định tay trước đi xuồng, dân câu đặt lợp luôn tuồn chân không. Nói láo giọng nói việc minh mông, đặng mài dịch của đọt công phàm trần. Việc bất minh chứng có thánh thần, lòng tà giả quỷ chẳng gần Phật tiên. Đêm năm canh thổn thức chẳng yên, mạng lo trung hiếu cầu riêng một mình. Lo công tư thắt thẻo tâm tình, lẽ trời chưa dạy biết mình làm sao. Ví cũng như cá cạn ở ao, hội này chẳng khác thể chim bao công hầu. Mai một chút rủi chịu ngàn sầu, ai ai cũng vậy cạo đầu theo tay. Một chút rủi một chút thời mấy, tiêu đầu loãng ngạch mới hay việc đời. Khó nổi than việc khóc khởi trời, hai đường hỏa phước đổi dời về ai. Niệm Nam Mô Bồ Tát Như Lai, Di Đà thổ ký cho ai thời nhờ. Độ bá tánh tới bực tới bờ, làm lành niệm Phật mà chờ hỏi sau. Còn núi điện sao lại rủng sâu, tàu mang ở đó dân câu lạc lờ. Chốn hạ trần con giải con khờ, trọng ân đức mẫu phụng thờ Chúa Công. Kêu bà gia tích thiện đợi trong, hư nên sống thác đức ông ra đời. Có hào quang chói rạng sáng trời, muôn dân khủng cụ lập đời mới an. Có sông dọc sau có sông ngang, xe hơi xe lửa chạy sang giáp dòng. Có tàu cây tàu sắt tàu đồng, trận châu bửu vật thỏa lòng yến anh. Nước Nam kỳ như bức tượng tranh, ăn nói dịu ngọt khôn lanh tách tình. Mấy thiên cơ việc khéo nước mình, nam thanh nữ tú dứt tình Chúa Công. Chẳng sanh lòng giả bướm kề ông, ăn ngồi thứ tự chí long nữ tình. Qua ngày sau không miễu không đình, hội tề công sở nhất tình quốc gia. Nước Tây phiên nhà thờ không cha, niệm trời niệm Phật quốc gia an hòa. Thập bát quốc chư con một nhà,
đều thời niệm Phật Di Đà công phu. Gió hai ngọn xuân nhật nguyệt thu, không lạnh không nực chí tu để lời.